Bánh sóc nữa mà. Ồ, quay luôn rồi. Wow, thêm con xe đua nữa nha. Trời ơi, trời nặng quá hả? Trời con xe đua nha. Đúng bộ con sóc luôn. Sao chơi con sóc đi. Rồi, đâu tiếp tục coi. Đó, xe đua khiển đó nha. Rồi đầu tiên mình chơi nha, bắt đầu mình chơi là mình khởi động cái nút này nha. Rồi bấm, anh bấm lên đây rồi coi nó làm sao. Rồi nó có những chế độ nào nha. Rồi từ từ để nó lát lên con. Rồi con bấm chế độ đua đi, chế độ nào cũng được hết. Rồi bắt đầu mình coi nó sao chơi sao nha. Rồi go tiếp tục. Chọn chế độ nào đi. Đầu chạy cầm bịch lên con. Là nó biết lùi lại đi rồi không khác nha. Wow, wow. Sao nó đây rộng nè. Rồi bây giờ bấm lại chế độ khác đi. Rồi đừng dũng như nữa. Rồi được kỹ nha, chọn nha. Rồi đâu coi cái miệng nó sao nha. Cái miệng là ý hay quá kìa.